Hải Yến xin chào tất cả các bạn. Các bạn thân mến, nhắc đến ngôi sao sáng nhất vũ trụ, chắc hẳn nhiều bạn sẽ đoán ra ngay, đó là ngôi sao R136A1. Không những vậy, đây còn là ngôi sao nặng nhất vũ trụ tính đến thời điểm hiện tại mà con người từng phát hiện. Vậy hôm nay, Tô Thủ Vị mời các bạn cùng đi khám phá những bí ẩn trên ngôi sao đặc biệt này. Chúc các bạn xem video vui vẻ. Hãy nhấn đăng ký kênh và bật chuông để ủng hộ Tô Thủ Vị các bạn nhé. Nào, chúng ta hãy cùng đi khám phá. Một ngôi sao nắm giữ cho mình hai kỷ lục sáng nhất và nặng nhất vũ trụ, không ai khác đó là ngôi sao R136A1, hay nó còn được gọi với cái tên đầy đủ là RMC136A1. Nằm trong chòm sao Kiếm Ngư, cách trái đất khoảng 163.000 năm ánh sáng, chúng ta đang đi đến cụm sao R136 nằm ở trung tâm của tinh vân Tarantula trong đám mây Magellanic lớn. Đây là một khu vực nằm ngoài rìa của một thiên hà lân cận với chúng ta. 163.000 năm ánh sáng là một khoảng cách rất xa trong vũ trụ. Chính vì vậy, tuy rằng ngôi sao R136A1 được biết đến là sáng nhất vũ trụ tính đến thời điểm hiện tại, nhưng chúng ta không thể quan sát nó bằng mắt thường trên bầu trời được. Nếu bạn muốn quan sát được ngôi sao, bạn cần có chiếc kính viễn vọng chuyên dụng với gương chính lên tới 3,6 mét, hoặc sử dụng những kính viễn vọng không gian cùng với các thuật toán phức tạp mới tìm kiếm được ngôi sao. Phân tích quang phổ, đây là ngôi sao màu xanh trắng, có quang phổ loại B. Nó là một ngôi sao rất sáng, nó sáng nhất trong tất cả các ngôi sao mà con người từng phát hiện. Theo tính toán, cường độ sáng của ngôi sao gấp khoảng 8.710.000 lần cường độ sáng của mặt trời. Đây quả thực là một độ sáng khủng khiếp đúng không các bạn? Theo ước tính, năng lượng của ngôi sao tỏa ra trong 4 giây tương đương với mặt trời tỏa năng lượng trong vòng 1 năm. Còn nếu chúng ta có một phép màu nào đó đặt ngôi sao thay thế vị trí của mặt trời, thì trái đất và các hành tinh trong hệ mặt trời sẽ bị thiêu rụi bởi cường độ sáng của nó tạo ra. Khi đó, quan sát từ trái đất, ngôi sao sẽ có cấp sao biểu kiến vào khoảng âm 39, sáng hơn rất nhiều so với cấp sao biểu kiến âm 26,74 của mặt trời hiện nay. Lúc này, quan sát trên bầu trời, ngôi sao sẽ sáng gấp 94.000 lần so với mặt trời của chúng ta. Còn nếu bạn đặt ngôi sao vào vị trí của hệ sao gần trái đất nhất, Alpha Centauri, khi quan sát từ trái đất, ngôi sao sẽ có cường độ sáng tương đương với độ sáng của trăng tròn. Chính những điều này đã giúp R136A1 giành vị trí quán quân cho danh hiệu ngôi sao sáng nhất vũ trụ mà con người từng biết tới. Không những vậy, đây là một ngôi sao siêu nặng. Theo ước tính, khối lượng của R136A1 gấp khoảng 315 lần khối lượng của mặt trời, tức nó có khối lượng vào khoảng 6,26 nhân 10 mũ 32 kg. Với khối lượng này, nó gấp khoảng từ 32 đến 45 lần khối lượng của ngôi sao Uy-Scuti, ngôi sao có kích thước khổng lồ nhất mà con người từng biết tới. R136A1 quả thực là một ngôi sao siêu khối lượng đúng không các bạn? Tính đến thời điểm hiện tại, nó vẫn là quán quân cho danh hiệu ngôi sao nặng nhất vũ trụ mà con người từng phát hiện. Một ngôi sao tồn tại trong nó hai kỷ lục của vũ trụ. Chính vì vậy, đôi khi các nhà khoa học còn cảm thấy bối rối khi áp dụng những mô hình tiến hóa sao nhằm giải thích cho sự tồn tại của nó. Bởi theo mô hình hình thành sao bằng cách bồi tụ từ các đám mây phân tử, các nhà khoa học dự đoán giới hạn trên của các ngôi sao có khối lượng gấp khoảng 150 lần khối lượng của mặt trời. Thế nhưng rõ ràng, với R136A1 lại vượt xa giới hạn này rất nhiều. Chính vì vậy, mô hình bồi tụ sao đơn mới không thể áp dụng vào R136A1. Các nhà khoa học cho rằng có lẽ nó được hình thành bằng cách sáp nhập từ các ngôi sao nhỏ hơn. Ngoài ra, trong vòng đời của một ngôi sao, khi đạt giới hạn đỉnh về khối lượng lúc hình thành, nó sẽ bắt đầu quá trình mất mát khối lượng qua những trận gió sao. Với R136A1 cũng vậy, nó đã chịu tổn thất khối lượng cực lớn. Theo tính toán, trên ngôi sao tồn tại những trận gió sao siêu mạnh, có thể có vận tốc 2.600 cộng trừ 150 km/giây. Điều này có nghĩa ngôi sao đang mất dần khối lượng theo thời gian. Theo ước tính, mỗi năm ngôi sao mất khoảng 5,1 nhân 10 mũ trừ 5 lần khối lượng của mặt trời. Tức mỗi giây, ngôi sao thất thoát khoảng 3,21 nhân 10 mũ 18 kg, tức khoảng 3,21 triệu tỷ tấn mỗi giây.
đây là một lượng vật chất thoát ra cực lớn. Một số các nhà khoa học tin rằng tính đến thời điểm hiện tại, R136A1 có thể đã thất thoát một lượng vật chất bằng khoảng 50 lần khối lượng của mặt trời. Lúc ở đỉnh cao của khối lượng, ngôi sao có thể nặng gấp khoảng 365 lần mặt trời của chúng ta. Phải nói rằng, ngôi sao R136A1 nó là một ngôi sao cả về nghĩa đen lẫn nghĩa bóng, mặc dù trong nó nắm giữ 2 kỷ lục của vũ trụ, nhưng về kích thước thì nó lại không phải quá lớn. Theo đó, ngôi sao chỉ có bán kính gấp khoảng 30 lần bán kính mặt trời. Bán kính của ngôi sao vào khoảng 21 triệu km. Với bán kính này, ngôi sao chỉ được xếp hạng là sao khổng lồ, chứ chưa được xếp hạng là những ngôi sao cực siêu khổng lồ như Uy Scuti hay ngôi sao V Canis Majoris. Nhưng dù sao, nếu ta đặt ngôi sao cạnh mặt trời thân yêu của chúng ta, thì mặt trời trông thật nhỏ bé trước kích thước khổng lồ của R136A1. Với kích thước này, ngôi sao có thể chứa khoảng 27.000 mặt trời ở trong nó. Thật là những điều thú vị phải không các bạn? Hãy để lại bình luận của mình bên dưới video để chia sẻ cùng với mọi người nhé! Với những kỷ lục mà R136A1 nắm giữ, nó quả thực là một thiên thể rất được quan tâm trong vũ trụ. Các nhà khoa học luôn không ngừng quan sát và phân tích những hiện tượng trên ngôi sao. Qua những lần quan sát, các nhà khoa học nhận thấy bề mặt của ngôi sao cũng nắm giữ một nhiệt độ siêu nóng. Theo tính toán thì nó vào khoảng 53.000 độ K, tức khoảng 52.727 độ C. Với nhiệt độ bề mặt như vậy, nó nóng gấp khoảng 9 lần nhiệt độ bề mặt của mặt trời. Với nhiệt độ cao như vậy, R136A1 cũng được mệnh danh là một trong những ngôi sao siêu nóng của vũ trụ. Cho dù nằm ở một khoảng cách rất xa trái đất, nhưng R136A1 đã được các nhà khoa học chú ý từ rất lâu. Họ đã có rất nhiều những quan sát và phân tích về nó. Và công cuộc tìm kiếm ra ngôi sao cũng là một quá trình tranh cãi, thảo luận rất vất vả của các nhà khoa học. Theo đó, năm 1960, một nhóm các nhà thiên văn học tại Đài Thiên văn Nam Phi đã thực hiện các phép đo có hệ thống về độ sáng và quang phổ của ngôi sao trong đám mây Magellanic lớn. Họ phát hiện ra tinh vân Tarantula chứa rất nhiều các ngôi sao. Đến năm 1979, khi quan sát bằng kính viễn vọng 3,6m của ESO để phân giải khu vực R136, khi đó họ chia ra làm 3 thành phần R136A, R136B và R136C. Trong 3 thành phần này, R136A là chủ đề được thảo luận căng thẳng nhất bởi vì nó rất sáng. Ước tính ban đầu của các nhà khoa học, ở khu vực này phải có khoảng 100 ngôi sao có quang phổ loại O. Chứng minh đầu tiên của R136A là một cụm sao, đó là năm 1985, khi các nhà khoa học sử dụng kỹ thuật giao thoa điểm ảnh. Khi đó họ quan sát thấy R136A được tạo thành bởi 8 ngôi sao, trong đó R136A1 là ngôi sao sáng nhất. Và cho đến khi kính viễn vọng không gian Hubble của NASA đi vào hoạt động, các nhà khoa học mới có xác nhận cuối cùng về bản chất của R136A1. Và kể từ đó đến nay, ngôi sao vẫn nắm giữ 2 kỷ lục của vũ trụ mà chưa có bất kỳ một ngôi sao nào có thể xô đổ. Phải nói rằng R136A1 là một ngôi sao rất đặc biệt. Ở thời điểm hiện tại, nó đang trong quá trình hợp nhất Hydro và Heli. Còn trong tương lai, các nhà khoa học chưa chắc chắn điều gì sẽ xảy ra với ngôi sao này. Bởi vì tính đến thời điểm hiện tại, chúng ta chưa thể quan sát bất kỳ một ngôi sao có khối lượng tương đương để dự đoán về sự phát triển của nó. Chính vì vậy, việc dự đoán tương lai của R136A1 có lẽ là một thách thức lớn với các nhà khoa học. Cũng giống như cuộc đời của mỗi con người, có sinh ra, lớn lên và kết thúc, các ngôi sao trong vũ trụ cũng vậy, chúng sẽ không thể tồn tại mãi mãi. Một quy luật khó thể thay đổi, đó là thông thường những ngôi sao càng lớn, chúng sẽ tồn tại càng ngắn trong vũ trụ. Theo ước tính, hiện tại ngôi sao R136A1 mới chỉ có tuổi đời vào khoảng 1 triệu năm tuổi. Đây là một tuổi đời rất trẻ của một ngôi sao. Nếu đem tuổi đời này so sánh với 4,6 tỷ năm tuổi của mặt trời, thì R136A1 chỉ được coi như một cậu bé mới lớn. Các nhà khoa học cho rằng những ngôi sao có khối lượng siêu lớn trong tương lai có thể cho ra nhiều kết quả khác nhau. Nó phụ thuộc rất nhiều vào thời gian và sự mất mát khối lượng của chúng. Nếu về cuối đời, sau khi phản ứng tổng hợp lõi helium bắt đầu, lượng hydro còn lại trong khí quyển sẽ nhanh chóng bị biến mất.
R136A1 sẽ nhanh chóng co lại thành một ngôi sao không có hydro và độ sáng sẽ bắt đầu giảm. Lúc này, carbon và oxy sẽ tích lũy trong lõi và quá trình mất mát khối lượng lại tiếp tục xảy ra. Đến cuối cùng, với bất kỳ một ngôi sao nào, tạo ra một lượng carbon oxy lõi có khối lượng lớn hơn 1,4 lần khối lượng của mặt trời. Khi sụp đổ lõi, nó sẽ tạo ra một vụ nổ siêu tân tinh trước khi kết thúc hành trình của nó. Một số các nhà khoa học cho rằng có lẽ với khối lượng siêu lớn như R136A1 có thể tạo ra một vụ bùng phát tia gamma. Nhưng một số các nhà khoa học lại lập luận rằng một siêu tân tinh loại 1C có thể tạo ra bùng phát tia gamma nếu ngôi sao đang quay và có khối lượng thích hợp. Còn với R136A1 dự kiến sẽ mất gần như toàn bộ vòng quay của nó từ lâu trước khi sập lõi, nên rất khó xảy ra trường hợp bùng phát tia gamma. Họ cho rằng đối với ngôi sao có khối lượng lớn như R136A1 sẽ xảy ra vụ nổ siêu tân tinh. Tàn dư của nó sau vụ nổ sẽ là một hố đen. Tất nhiên rằng mọi thứ mới chỉ là dự đoán trên lý thuyết của các nhà khoa học, có thể nó đúng hoặc sai. Và biết đâu rằng trong tương lai ngôi sao lại đi theo một chiều hướng hoàn toàn khác với những tính toán của các nhà khoa học. Vậy là hôm nay, Top Thú Vị và các bạn đã cùng đi khám phá những bí ẩn trên ngôi sao sáng nhất và nặng nhất vũ trụ R136A1. Chúc các bạn xem video vui vẻ. Và bây giờ, xin mời các bạn tiếp tục lựa chọn video bên trái hoặc bên phải màn hình để cùng Top Thú Vị đi giải mã những bí ẩn khác của vũ trụ. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Tạm biệt các bạn!